Như vậy thì cái tư duy để có được 10 tỷ nó phải khác rất nhiều so với tư duy có được 100 triệu. Nên là anh muốn có 10 tỷ thì tư duy nó phải đi lên rất là nhiều. Và một trong những nguyên tắc rất là quan trọng ở đây là phải tiết kiệm thời gian. Chào cả nhà, mình tên là Phong ạ. Em có nhiều câu hỏi nhưng mà em cũng chưa biết hỏi câu nào. Hỏi tất cả câu hỏi, còn trả lời câu nào là quyền của tôi mà, anh lo gì. Dạ không, cái này thì em sẽ hỏi sau. Em xin tặng quà thầy mấy món sau ạ. Rồi. Có được không ạ? Giờ cứ hỏi đi đã. Em tặng quà trước được không ạ? Thì cứ hỏi đi đã. Thực ra thì câu hỏi của em nó có thể một người cho hơi là lạ hoặc hơi điên rồ, nhưng mà em có muốn hỏi thầy là làm thế nào để mình có thể tạo ra thu nhập một ngày khoảng 50 triệu. Thu nhập hay là doanh thu? Thu nhập ạ. Anh sẽ dành ra khoảng bao nhiêu thời gian để có cái thu nhập đấy? Thu nhập tức là cái khoảng thời gian để đạt đến cái thu nhập đấy. Hiện tại như em anh sẵn sàng dành ra bao nhiêu năm để có được cái mức thu nhập đấy? Em nghĩ là 5 năm hoặc 10 năm ạ. Ok. Anh sẵn sàng bỏ ra bao nhiêu thời gian mỗi ngày trong vòng 5 năm để có thu nhập đấy? Em sẵn sàng bỏ ra bình quân một ngày khoảng 10 tiếng. Okay. Anh sẵn sàng bỏ đi những điều gì nữa để có được thu nhập đấy trong vòng 5 năm? Ham chơi ạ. Mình sẵn sàng bỏ đi ham chơi. Vâng. Ok. Anh có vợ chưa? Em chưa ạ. Anh bao tuổi rồi? Em 36 ạ. Sao anh không chịu lấy vợ? Dạ em ly hôn rồi ạ. Thì chưa có con đã ly hôn à? Có con rồi ạ. Vợ nuôi gì? Vợ nuôi ạ. Bao giờ thì lấy lại vợ? Dạ em chưa biết. Thì có muốn lấy vợ nữa không? Dạ có. Thế hôm nay mà tôi tìm luôn cho vợ cho anh trong lớp học này thì anh có lấy không? Phù hợp là lấy ạ. Thế nào là phù hợp? Cái đấy chắc phải tìm hiểu thầy. Bây giờ thứ nhất là rất khó để có được thứ mà ta không rõ. Nên đầu tiên là phải rõ cái đã. Thứ hai là rất khó để có được tiền nếu mình không cân bằng về mặt cảm xúc. Tôi không nói rằng những người đàn ông độc thân thì không kiếm được tiền. Nhưng bởi vì ở hàng đầu này là nhiều ông độc thân kiếm được nhiều tiền lắm. Nhưng mà họ có rất nhiều bạn gái, bạn trai ở ngoài kia. Thì ông có bạn gái không? Có thầy. Kém mấy tuổi? Bạn gái em kém 10 tuổi. Tốt, sao không chốt sale đi? Bạn thì em nhiều, còn người yêu thì chưa ạ. Sao không chốt một trong số các cô bạn đấy thành người yêu? Em cũng chưa thấy được cái sự ăn ý và hợp với nhau ạ. Ok. Ông có máu gái không? Có thầy. Thế tốt. Được rồi. Một trong những nguyên tắc quan trọng để làm giàu nếu mình là đàn ông là mình phải ham tình dục. Ông có ham tình dục không? Cái đấy cũng có thầy. Có không? Có. Thế bây giờ không có bạn gái thì ông làm thế nào? Thực ra thì cái đấy đúng là sau khi mà ly hôn thì nó là một cái vấn đề mà về tâm lý. Nhưng mà sau một thời gian thì em có tập trung nhiều vào cái việc đọc sách cũng như là những cái sở thích của em, thì cái chuyện nhu cầu về tình dục là nó cũng bị phân tán đi. Và khi mà em cũng có hay đọc các cuốn sách của thầy Thích Nhất Hạnh, thì khi mà mình có thể thiền bằng hơi thở thì giúp cho mình cân bằng hơn về cái nhu cầu. Đấy là diệt dục rồi. Ông có đi học cái chương trình đánh thức rồi có cái đây khoảng độ 2-3 ngày không nhỉ? Em học từ năm ngoái thôi ạ. Không sao. Ông có cái cuốn sách Nghĩ giàu làm giàu của Napoleon Hill không? Em có thầy. Có ở nhà rồi đúng không? Dạ vâng.
Thế thì ở chương 10 hoặc chương 11 tôi không nhớ kỹ, thì ông ấy nói về cái năng lượng tình dục và dùng năng lượng để tình dục để chuyển hóa thành năng lực sáng tạo ấy, chứ không phải dùng nó để tiêu diệt đi, cũng không phải để hoang phí nó. Mà ý tôi nói ở đây là ông ấy nói trong cái chương đó là chuyển hóa nó thành năng lượng sáng tạo. Cái nguồn năng lượng quý hóa đấy chuyển hóa thành năng lượng sáng tạo. Thôi ta bàn những cái chuyện đấy nó rông dài quá. Thì bây giờ ông muốn kiếm được là tôi cho là 10 tỷ một năm đi, đúng không? 10 tỷ một năm đi. Vâng, khoảng đấy thầy. Ông nói với tôi 50 triệu một ngày mà, có đúng không? Nếu chính xác là 16 tỷ không, 500. 50 triệu một ngày và một tháng chỉ làm có 20 ngày thôi chứ ông không đi chơi à? Vâng. Thì một năm chỉ có 10 tháng thôi, nên là thu nhập chỉ còn có 10 triệu thôi. Thì ông muốn có thu nhập bao tiền một năm? 50 ngày nào? Một năm thế là 10 tỷ thầy. Thì 10 tỷ hả? Ông muốn có 10 tỷ hay nhiều hơn? Em muốn nhiều hơn thầy. Thế là nhiều hơn là bao nhiêu? Thực ra một cái ước mơ, một cái mục đích em đặt ra là 1 tỷ đô ạ. Ồ, tỷ đô thì tôi không dạy được. Nhưng mà 1 triệu thì tôi có một lộ trình đầy đủ từng bước để làm. Thì ông có muốn nghe cái 1 triệu không? Dạ em muốn nghe 1 triệu trước ạ. Thế bây giờ ông có bao nhiêu tiền cho cái việc học tất cả những quy trình này? Hiện tại thì tiền mặt em có khoảng 180 trong tài khoản. Thế nhiều hơn có được không? Gấp đôi như thế có kiếm được không? Hiện tại thì chưa có. Trong ngắn hạn thì có kiếm được không? Trong ngắn hạn là chắc có thể. Có không? Có thể. Trong ngắn hạn, ví dụ 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần thì có kiếm được không? 10 ngày? Chắc khoảng 2 tháng ạ. Thế bây giờ 2 tháng để kiếm được 100 triệu. Mà bây giờ ông bắt tôi dạy ông một cái cách mà tăng cấp độ lên tới 30 lần. Thì tăng tốc độ lên 30 lần. Thì cái đầu tiên ý là con người ông còn chịu tải nổi không? Nếu bây giờ 200 triệu, tức là 180 triệu mà ông không kiếm nổi nó trong vòng 1 tuần, làm sao ông có thể làm được những điều khác? Quay lại vấn đề cơ bản, con người ông phải thay đổi trước. Thứ nhất, cái công suất để chịu đựng được, tức là gọi là mainframe, máy chính ấy. Cái máy chính của ông ấy nó phải thay đổi cái đã. Cái khung máy chính nó phải thay đổi cái đã, thì nó mới chịu tải để gắn động cơ lên được. Con người của ông bây giờ ông chưa tải nổi cái con số 200 triệu thì làm sao mà ông tạo ra được 20 tỷ? Có những người ngồi cạnh tôi sau 6 tháng, có những ngày họ có thể tạo ra con số mà ông vừa ước mơ ấy, một ngày ấy. Họ nhắn tin cho tôi, không phải một người mà rất nhiều người, họ đều đặt ra những con số giống như ông, nhưng mà trong một ngày mà họ nhắn tin cho tôi, họ chỉ báo cáo thầy là em đã đạt được con số này rồi. Nhưng vào cái thời điểm khởi động thì cái máy chính của họ rất là khỏe, và cái khung để gắn cái máy lên rất là khỏe. Cái khung máy đấy chính là con người của ông. Con người của ông chưa đủ những cái tố chất như thế để làm thì không dạy được. Cái điều đầu tiên ấy là mình phải trở thành người hấp dẫn những người khác, hoặc cái tư duy của mình phải là tư duy hấp dẫn những người khác. Cái này nó gọi là lý thuyết marketing. Tôi hỏi ông một câu hỏi nhỏ thôi trước khi tôi quyết định có đi xa hơn với ông không. Ông có cuốn sách màu xanh và màu đen không? Có thầy ạ. Ông có cuốn sách Letterbox màu đen số 2 không? Dạ có thầy. Cả 3 quyển đều có đúng không? Vâng ạ. Ok. Ông dự kiến sẽ đọc 3 cuốn này trong bao lâu? Cái cuốn màu xanh thì em đã đọc gần hết rồi. Còn cái cuốn màu đen này thì chắc khoảng 5 ngày là xong ạ. Thế bây giờ tôi hỏi lại, 1 giờ thì đọc được mấy trang? 1 giờ như tốc độ của em đọc chắc khoảng tầm được 100 trang ạ. 100 trang, cuốn sách có bao nhiêu trang? Cuốn này là 491 trang. 400 trang, 500 trang. 1 giờ đọc được 100 trang. 500 trang thì đọc trong mấy giờ? 5 giờ. Mấy? 5 tiếng. Tại sao ông lại định đọc nó trong 5 ngày? Cái thói quen từ trước của em đọc là em hay ghi chép xuống những cái phần mà mình tâm đắc, và mình đọc lại cái phần đấy. Bây giờ thói quen mới là chỉ đọc, không làm gì cả. Không đọc lại, không quay ngược trở lại, chỉ đọc xuôi thôi. Nếu bị mất chữ, kệ nó, đọc xuôi tiếp. Không dừng lại để ghi, kệ nó, bỏ qua luôn, đến cuối sách mới ghi lại những điều muốn ghi. Có làm được thế không? Dạ được.
Thế là ông đã rút ngắn được thời gian này rồi. Và đọc xong thì đọc luôn 5 giờ đi, tôi tin chắc không đến 5 giờ đâu, khoảng 3 giờ hơn là xong cuốn sách này rồi. Có đọc không? Dạ đọc thầy. Rồi, như vậy thì ngay cuộc đời của ông thay vì 5 ngày bây giờ ông rút xuống còn có một nửa ngày là xong, là rất là lớn rồi đúng không? Dạ vâng. Như vậy thì việc nào làm cần phải làm là làm. Việc nào cần làm là làm. Thế thôi. Việc số 1 cần làm là thu hút thật nhiều khách hàng tiềm năng đến. Để làm được trò chơi này, ông cần có khoảng bao nhiêu, đố các ông trên này biết? Mấy? Có mấy ông này? Nói to lên. Cần bao nhiêu danh sách khách hàng tiềm năng? Nói lung tung thế nhỉ? 5 gì? Ôi cứ học xong thầy giả thầy thế á? 50.000 khách hàng tiềm năng. Ôi cứ học xong thầy giả thầy tôi buồn lắm nhá. Mấy cô, mấy anh này Phong, bao nhiêu? Học không nhớ thì mày tao ghét lắm. 50.000 khách hàng tiềm năng, nhớ chưa? Bao nhiêu? Vâng, 50.000. Công cần biết 3 năm hay 5 năm? 30.000, 50.000. Giờ tôi hỏi anh, nếu tôi đang tự động một ngày thêm được khoảng 100 thằng, hỏi trong bao lâu thì tôi tạo ra được 50.000? Khoảng 2 năm ạ. Khoảng 2 năm. Vâng. Đấy là không làm gì cả. Thì 2 năm sau tôi trở thành triệu phú. Nếu tôi làm điều gì đó thì nó sẽ kinh khủng hơn. Đây là một trong các hệ thống thôi. Cho anh xem lại con số của tôi. Nếu có 1.000 khách hàng tiềm năng theo phương pháp này thì là anh biết làm. 5.000. Tôi đọc nhá, ghi xuống rồi đấy. Mấy thằng ngồi đâu rồi? Ghi vào, xong lần sau tôi hỏi lại không biết. 1.000 thì coi như tốt nghiệp, thả ra ngoài đường tự làm. 5.000 coi bắt đầu kiếm được tiền. 50.000 trở thành triệu phú, kiếm tỷ, 10 tỷ, 20 tỷ. Thế thôi. À đây, 100.000. Các anh chị có nhìn đến 100.000 suốt đấy. Lý do là tôi cứ có tôi lại xóa bớt đi, có tôi lại xóa bớt đi. 50.000 thì kiếm được khoảng 1 triệu đô một năm. Tôi hỏi anh, 100.000 thì kiếm được khoảng bao nhiêu tiền một năm? 2 triệu đô thầy. Không bao giờ như vậy. Nghe nhé. 5.000 thì bắt đầu kiếm được tiền. 50.000 đã trở thành triệu phú rồi. 100.000 theo anh là bao tiền một năm? Nó gấp đôi lên thầy. Anh cứ thử nhân gấp 10 của kiếm tiền lên xem nào. Thôi, như này là tôi biết rồi. Nên là cứ ngồi xuống đi nhá. Cứ nghiên cứu dần, rồi trả lời dần, rồi hiểu dần. Thì cái đầu tiên là anh chỉ cần có một cái danh sách 50.000. Đơn giản đấy thôi. Câu hỏi là làm nào kiếm được 1 triệu đô một năm? Thì cứ trả lời của tôi là 50.000 một năm. Nếu anh có duy trì được một cái danh sách 50.000 tương tác là anh có 1 triệu đô. Như lúc đầu em có trao đổi thì em có một số thông tin và một món quà tặng thầy thì có được không ạ? Chứ anh còn chưa xác nhận lại tôi cái này mà. Dạ vâng, em đồng ý ạ. Đồng ý cái gì? Cái danh sách về cái thông tin mà thầy đưa ra. Nếu như em muốn trở thành có triệu phú. Không phải muốn nữa. Anh hỏi tôi xong anh lại bảo tôi bây giờ có muốn hay không nữa. Thì tôi hỏi cả buổi chiều tôi khản hết cả cổ. Tôi dạy anh cái điều gì bây giờ? Em bổ sung một chút về cái phần khách hàng của em đang làm. Thì hiện tại như em đang làm về thiết kế ánh sáng. Thực tế ra nếu mà để sở hữu có thể mình làm được cái lợi nhuận như mà em mong muốn thì cái lượng khách hàng cũng không cần phải làm nhiều như vậy. Đối tượng khách hàng của em hiện tại giờ chủ yếu là thiết kế ánh sáng cho các cái biệt thự villa ở ngoài Bắc và trong Sài Gòn em bắt đầu vào làm. Thì cái phần khách hàng ví dụ như là một cái công trình như vậy bên em cũng đã có thể để ra được khoảng tầm 300 đến 400. Thế thì đi theo cái kênh tôi đấy lấy ví dụ này cho anh dễ hình dung này.
Tôi có danh sách này là 50.000 là 50.000 phụ nữ trong lứa tuổi 30, 36 ví dụ thế. Và bên nay tôi sản xuất ra được một cái son mới, tạm gọi nó là son lìn. Và nếu mà tất cả 50.000 người mua son này, mỗi một người tôi lãi 10 đô, tôi hỏi tôi kiếm được bao tiền? Tôi nói nhanh. Là... Mỗi người chỉ mua một cây son này. Một cây son lãi 10 đô, hỏi bao tiền? Có 500 đô, 500.000 đô. Bằng số tiền anh muốn chưa? Vâng. Mai tôi lại nhập cái sản phẩm phụ khoa của Eco kia, mỗi người tôi lãi 10 đô nữa, hỏi tôi được bao tiền rồi? 500.000 đô. Nhưng mà họ lại dùng liên tục. Không phải tất cả họ đều mua, nhưng mà họ dùng liên tục. Anh hình dung ra chưa? Dạ. Không có một người phụ nữ nào sở hữu một cây son hết. Trong túi lúc nào ít nhất 3 cây son, nếu mà họ là người phụ nữ thật. Tôi được 3 đô, tỷ lệ chuyển đổi thấp thôi, không cần 50.000. Anh đã hình dung chưa? Dạ vâng. Sau đó tôi không bán son, tôi không bán phụ khoa nữa. Tôi bán răng cho họ. Sáng giờ tôi nghe tất cả sản phẩm của anh chị đây, tôi thuộc, nó nạp hết vào đầu. Sirium bôi làm da tăng da, chống lão hóa vân vân gì đấy. Tôi tìm ra các sản phẩm mẹ bé, tôi tìm ra bất kỳ cái gì mà họ cần. Khăn lụa tôi cũng bán. Họ dạy họ hát tôi cũng dạy. Tôi mua bài hát của ông kia, dạy cách dạy hát kia, tôi bán cho cái ông này. Tôi dạy họ về marketing để bán cái sản phẩm lên trên kia. Tôi có tỷ thứ ở trong đó để bán cho họ. Cái gì họ cần tôi cũng bán. Miễn là họ cần là tôi bán. Tôi dạy họ live stream. Mỗi một người live stream giả tôi 10 đô, tôi dạy cho cách live stream sau hút được thiên hạ về phía họ. Anh đã hình dung ra cách tôi kiếm tiền chưa? Dạ vâng. Họ nhà họ có xây nhà thì tôi gọi anh đến lắp led trả tôi 10%. Tôi có 1.000 anh lắp led như anh, cần gì phải bán hàng đâu. Được chưa? Tôi có ông nào làm sinh chắc vân tay ở đây, bảo hiểm nhân thọ ở đây. Cái quan trọng nhất ở đây là trò chơi là có danh sách. Không tin lắm nhỉ? Không tin thôi. Cái đấy em tin thầy. Tin thì làm thôi. Vâng, thì như cái phần em có nói về cái phần quà em tặng. Tôi chưa bàn đến chuyện đấy. Anh không tập trung vào 10 triệu đô, 10 tỷ ấy, thì anh sẽ không bao giờ có 10 tỷ cả. Và thực sự là cơ hội nằm ở trước mặt. Nhưng nếu anh thực sự không khát khao thì cơ hội luôn trôi qua và anh sẽ không bao giờ nhìn thấy nó thêm một lần nữa. Cơ hội đến bên cạnh anh vô cùng khẽ khàng, nếu anh không đón nhận nó sẽ trôi qua. Và nếu anh không thực sự tập trung vào cái kết quả mà anh mong muốn thì lần sau anh đừng hỏi nữa. Anh đừng hỏi đùa, bởi vì tôi đang nói thật. Tôi rất nghiêm túc, tôi rất khát khao, tôi muốn các anh nhìn thấy có anh tiền. Nhưng mà tôi chỉ cho anh thì anh vẫn bảo anh đi làm led thôi. Anh vẫn cứ tập trung vào cái sản phẩm anh tặng mà anh còn chưa biết tôi có thích hay không. Mà đấy chính là quy trình bán hàng của những người giỏi kỹ thuật như anh. Anh chỉ thích tặng quà thôi mà anh còn chưa biết là người nhận quà họ có thích không. Trong đó điều quan trọng nhất là tôi biết, tôi muốn kiểm tra xem anh có thực sự cần 10 tỷ không. Và tôi bày cho anh công tác 10 tỷ, anh tôi đưa cho anh cũng nhạt nhòa. Làm cái gì cũng nhạt nhòa, nên cuộc sống sẽ nhạt nhòa. Mình phải trở thành con bò tía, tức là một trong những người khác biệt trong đám đông. Tôi dạy anh cách kiếm 10 tỷ mà anh nhạt tôi thế. 10 tỷ cái mà. Nhưng ông khác lại cảm ơn. Em cảm ơn thầy. Rồi, cảm ơn anh. Thì bây giờ anh tặng quà gì để tôi nhận nào? Dạ, những cái mà em có tham gia vào một số cái coworking thì em thấy là cái nhu cầu về thành lập doanh nghiệp, nhu cầu về tư vấn, nhu cầu về các cái hỗ trợ như thầy vừa chia sẻ thì đấy là một nhu cầu rất là cần thiết. Và em cũng có một cái thông tin về các cái coworking đấy gửi sang thầy và bộ phận marketing để bên tư vấn luật của thầy có thể giúp cho những cái startup như bọn em đang ở trong cái tổ chức như vậy thì họ có thể được hỗ trợ. Cảm ơn anh. Vâng. Thì bao giờ anh chuyển? Hiện tại như các cái danh sách về coworking anh có thể gửi list các cái coworking đấy cho team marketing bên anh bên thầy, hoặc là các bạn có thể lên search luôn cái coworking ở Hà Nội hoặc trong Sài Gòn thì đều có sẵn hết. Thì mình sẽ liên hệ trực tiếp các cái đầu mối đấy và mình có thể là gửi chọn thông tin mà khách hàng cần, đặc biệt là các startup hoặc là freelancer đang làm ở đấy. Thế theo anh thì kiếm được bao tiền từ những cái dịch vụ ấy? Nó dựa trên cái giá thành mà thầy thì cho giá thành là 100 đô một người. Một dịch vụ được 100 đô thì theo anh kiếm được bao tiền một tháng từ cái dịch vụ đấy?
Như em ở trong Index Hub trước em thuê thì họ có khoảng tầm 2.000 thành viên. Còn các trong Sài Gòn họ cũng có một cái trung tâm nữa, nó khoảng tầm 3.000. Bao nhiêu người đấy họ sẽ thuê, bao nhiêu trong số đấy thì sẽ phát sinh một dịch vụ, bao nhiêu dịch vụ thì sẽ phát sinh một chuyển đổi, theo anh ước đoán? Em ước chừng khoảng tầm 60% thầy. Để kiếm được bao nhiêu khách hàng một tháng từ một cái coworking như vậy? Coworking một cái trung tâm như thế thì ví dụ như là ở chỗ Index Hub có khoảng 2.000 thành viên thì mình có thể sử dụng khoảng tầm 1.600, 1.200 thầy. Đấy là anh nghĩ thế hay thực tế đã có 1.200 dịch vụ pháp lý phát sinh ở đấy? Cái đấy là em có trao đổi với cả một số các bạn trong cái thành viên đấy thì mọi người cũng đều cần. Họ thích dùng luật sư miễn phí hơn. Tôi gắn bó phong trào này 20 năm rồi. Dạ. Nhưng mà tất nhiên là anh nói cho thông tin như thế, về nhà tôi cũng sẽ marketing vào nhóm coworking. Nhưng mà nếu mà tôi dành thời gian để marketing vào nhóm coworking thì tôi có nên dành vào nhóm doanh nghiệp đại gia, thì theo anh cái nào kiếm được nhiều tiền hơn? Đại gia. Thì theo anh thì tôi thích làm việc với các doanh nghiệp đại gia hay các doanh nghiệp startup hơn? Thực ra thì em nghĩ là cả hai. Theo anh đã. Theo em thì thầy sẽ làm cả hai. Theo anh thì tôi còn thời gian để làm cho các doanh nghiệp nữa không? Theo em thời điểm hiện tại thì bộ máy của thầy các bạn có thể tư vấn cái cho. Bộ máy đấy mà chuyển sang làm luật, mấy cái dịch vụ nhỏ nhỏ đấy, với chuyển sang làm dịch vụ khác thì cái nào kiếm được nhiều tiền hơn? Có cái dịch vụ khác nhiều tiền hơn. Bán son, tôi lấy ví dụ, cái ông son nó cứ ngồi trước mặt tôi, ông ngồi ông ưỡn ra này, thì cái nào kiếm được nhiều tiền hơn? Nếu theo cái góc nhìn đấy thì son nhiều tiền hơn thầy. Nên là dịch vụ pháp lý của tôi là tôi chỉ cung cấp cho mấy ông học trò của tôi, cũng đang quá tải. Nói chung là mở rộng cũng được, nhưng mà cái tiền đấy thì nó không kiếm được nhiều. Nói chung là mình phải kiếm được tiền, còn cái nào chả vui, cứ có tiền là vui mà. Cái thứ ba là việc nào chả có ý nghĩa, cứ làm nào nó có ý nghĩa lớn, rộng lớn. Thì cái luật sư nó sẽ bị cản trở cái chỗ yếu tố là một ông luật sư chỉ làm việc được một ông khách hàng trong một thời điểm thôi. Còn như tôi chẳng hạn, vào một thời điểm tôi có làm cả ngàn ông. Thôi, mất nửa tiếng rồi, nhưng mà cảm ơn cái món quà tuyệt vời của anh. Dạ vâng, còn một cái nữa là em sẽ ở ngoài kia lúc em đi khảo sát thì có cái phần connector box của, tức là cái đầu cầu nối điện thì em đang thấy là nó không có cái box để bảo vệ. Thì trong trường hợp mà chẳng may ai đá vào bung cái thì sẽ mất điện của cái. Thì tôi nói bằng mồm. Dạ. Thì tôi nói bằng mồm, xong tôi trừ tiền cái bọn cung cấp âm thanh. Bọn đấy là bọn cung cấp âm thanh thuê ngoài mà. Anh ra anh đá tôi phát. Nó lỗi kỹ thuật ngay, mà lỗi kỹ thuật là tôi trừ tiền hợp đồng thế thôi. Rồi Vinh có đây không? Vinh có đây không? Không có về cứ ra nhổ điện tôi cái, nó ra nó sửa mất nửa tiếng, tôi cứ trừ tiền nên là xong. Ông ra ông đá tôi phát. Thì em thấy cái đấy là đang có vấn đề đấy, thì nếu như mà được tiền tặng thành cái box đấy. Như vậy thì cái tư duy để có được 10 tỷ nó phải khác rất nhiều so với tư duy có được 100 triệu. Nên là anh muốn có 10 tỷ thì tư duy nó phải đi lên rất là nhiều. Và một trong những nguyên tắc rất là quan trọng đây là phải tiết kiệm thời gian. Rất là cảm ơn dành cho anh một tràng vỗ tay thật lớn. Cảm ơn anh.